Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh của Newmon TV. Thì hôm nay mình sẽ dạy các bạn làm slime mà rất đơn giản thôi, không cần keo, không cần keo sữa, không cần hồi dán nha mọi người. Thì mình nghĩ bạn nào cũng làm được, chắc là mọi người hồi hộp quá nên, nhưng mà bây giờ mình sẽ bắt tay vào làm luôn nha. Yeah. Nguyên liệu mà Nhung đã đi tìm được đây rồi. Đây, nguyên liệu chúng ta cũng có 2 chiếc tăm. Các bạn muốn lấy gì khuấy nha. Thì mình người đi giới thiệu quá nên là mình sẽ lấy tăm để khuấy nha. Và một cái cốc này, một kem đánh răng, không cần thiết là kem đánh răng nha mọi người. Đây, và mì chính, bột ngọt nha. Giờ mình sẽ bắt tay vào làm luôn nha mọi người. Ting. Đầu tiên là chúng ta cho kem đánh răng nha. Đây, kem đánh răng. Màu thì cũng rất là đẹp, có màu hơi ánh giống như là màu nhũ thế. Và cuối cùng là kem đánh răng không nhất. Kem đánh răng thật nha. Chắc hẳn ai đã từng coi video của chúng mình rồi thì không cần phải khi đánh răng hoặc là đánh mòn nữa mà loại này thì cho là thành công rồi ha. Tại vì Tiến My đã quay video này một lần với lại kem đánh răng này rồi nè. Bột ngọt nha mọi người. Bột ngọt chúng ta sẽ cho ít thôi, cho đủ liều lượng thôi. Đó. Tuy có hơi những cái một chút xíu, tuy nhiên là vẫn là thành công nhất em nhé. Nhưng phải cho ít bột ngọt thôi. Vậy sau khi là có số lượng cái cân không đồng này rồi chúng ta sẽ khuấy đều lên nha mọi người. Không để thiếu là chúng ta sẽ khuấy đều lên. Tuy nhiên là cái phần lan rửa thì càng hơi khó khăn một xíu. Chính vì vậy là có những bạn sẽ thành công và có những bạn chưa thành công. Mình đi cắt nha. Đây, mình sẽ quay cái khuấy cho nha. Lần đầu tiên mình làm không biết có thành công không. Nếu mà thành công thì các bạn cứ làm theo cách mình nha. Mình không có chất kích thích, không có chất kích thích để đông cứng lại giống salam nhé mọi người. Bởi vì là mình không đi mua được, mình ở dưới quê mà mình không lên thành phố mua được nha. Các bạn khuấy cho khi nào nó nhuyễn nha các bạn. Bây giờ tới lượt mình nè. Ta-da! Dễ được lắm đúng không? Cậu đó hả? Nhìn mặt của cậu tốt quá trời luôn. Cậu nhìn mặt ngu lắm hả? Có chuyện gì đó? Nobita! Tại sao anh Phương Thành hồi nhỏ của cậu nhìn lạ quá vậy? Đâu để mà coi coi. Phải rồi ha. Cái này có gì đó sai sai á. Hình này là chụp khi cậu ấy được 1 tháng rồi nè. Đúng ra, ai cũng phải có hình lúc mới sinh ra chứ. Chắc là ba mẹ cậu không muốn giữ lại cái bản mặt cậu lúc mới sinh á. Ý của cậu là sao hả? Chứ còn sao nữa, mặt cậu lúc mới sinh rất là rốt nè, rốt tới nỗi không chịu được nên ba mẹ của cậu không. Đây, mình đã ấy nhuyễn ra rồi nha mọi người. Chắc là có trục chặt cho nên mới không chụp được đó. Làm gì có chuyện đó chứ đâu biết. Tại cậu ấy xấu quá nên mới không chụp được luôn. Mình rất là dễ thôi đó nha. Rồi mọi người, bây giờ mình sẽ tìm một ấy thì mình nắp lại nha. Nếu mà mọi người không nắp vào thì sẽ không thành công nhé. Sao mấy người đó có thích chặt mình hoài vậy? Nhưng mà tại sao mình lại không có hình lúc mới sinh ra chứ? Mình không có nắp này nên là mình sẽ lấy ấy để mình nắp nha.
Chờ mình Con cái gì mà con, bây giờ không phải là lúc để nói chuyện mấy tấm hình đó đâu. Mai con không phải đi học nữa. Con mà không chịu làm bài tập thì thế nào cũng sẽ bị thầy giáo lai cho con. Bây giờ thì đi học bài đó mẹ. Con làm sao rồi con sẽ học mà. Mẹ không có tin con đâu. Có bao giờ con hứa là thực hiện con phải đâu biết ta. Trời ơi, lần này đâu có giống như lần trước đâu. Sao mẹ con tin con ruột của mẹ hay sao chứ? Con có chắc với mẹ là lần này sẽ làm được không đó? Con chắc chắn mà mẹ. Mẹ chỉ tin con thêm lần này nữa thôi nha. Dạ. Mẹ tìm lại lên đi cái còn quen với bạn nữa. Nhanh lên nha mẹ. Đúng với mẹ. Tiểu tình trời, cô đang nghĩ cái gì trong đầu vậy hả? Hồi nãy cô đã hứa với mẹ chắc chắn rồi mà. Sao bây giờ đi kêu chị đi làm? Mẹ của con nói suốt rồi đó. Con đã hứa với mẹ rồi khi mà phải thực hiện chứ con trai. Thôi khổ quá mà sao lại để ra đứa con như vậy? Nếu như tôi biết có ngày hôm nay thì phải không khỏi sinh nó ra cho rồi. Hả cái gì mà hả chứ? Con chịu chẳng chống vào một chút nào hết trơn. Con chứ cái. Bây giờ không biết nó giống ai nữa. Kem đánh răng nào cũng được nha mọi người. Giờ thì mình sẽ cho các bạn xem học. Giờ mình sẽ đếm tiền lại nha. Tên tên thì mình mới đi cất slime mà không biết mình làm thành công không. Thì bây giờ mình sẽ dạy các bạn cách làm trắng tay nha. Các bạn hãy trước khi làm thì các bạn hãy chuẩn bị một lọ kem đánh răng và một chút nước lọc hoặc nước lá, nước gì cũng được nha mọi người, để mình lấy cái này lên mà. Đây mình đã chuẩn bị về đây. Các bạn chỉ cần pha kem đánh răng và một chút nước thôi nhá. Đây. Mình sẽ để trong 15 phút nha. Các bạn ơi, trong khi đợi chờ 15 phút để xem thành quả thì mình sẽ làm gì được ta các bạn ơi. Nếu mà các bạn mà thấy video của mình mà hay, hãy cho mình một like, share, subscribe và một đăng ký kênh. Và đừng quên, nếu các bạn đăng ký kênh của mình thì các bạn nhớ ấn chuông nha. Và các bạn nhớ chia sẻ cho mình nha. Chào tạm biệt các bạn. Khi nào slime và cái này được thì và cách làm trắng da thì mình sẽ quay lại cho các bạn nha. Bye bye. Bye bye. Bye bye.